cho em lên đường công tác. Sáng sớm ở công trình nhà thầu 2, 4, 6, 8, 10 mà người đứng giám sát mấy ông toàn nhân công, toàn có thể lộc cấp bằng cả, lộc phụ hồ cấp bằng. Nhân công còn bị đau thoái hóa nên không ai cúi cũng làm được, chỉ có đứng cũng ngắm. Một góc này bên đây chắc cũng thế đấy, nó không có sai.